Những ngôi nhà ma ám, nhiều bí ẩn, đáng sợ nhất tại Việt Nam, oan hồn ẩn khuất, yếu tim không nên xem. Tại một số tỉnh thành ở Việt Nam đã và đang tồn tại những ngôi nhà ẩn chứa nhiều sự việc kỳ bí, những cái chết đầy khó hiểu. Từ đó theo dệt nên các câu chuyện rùng rợn đến lạnh tóc gáy. Không biết thực hư ra sao nhưng sự thật là có nhiều người mất mạng theo những cách đầy khó hiểu trong các câu chuyện gắn liền với các ngôi nhà này khiến cho người nghe không khỏi rùng mình. Chuyện dùng trinh nữ để trấn yểm tại chung cư số 727 đường Trần Hưng Đạo. Một trong số những địa điểm khiếp đảm nhất Sài Gòn là tòa nhà chung cư 727 đường Trần Hưng Đạo, phường 1, quận 5. Nơi này vốn là khách sạn Building President nằm trên đường Trần Hưng Đạo, phường 1, quận 5. Những người cư trú lâu năm tại Sài Gòn, chợ lớn, tiết lộ Building President liên quan đến một loại phong thủy cổ quái, được áp dụng để trấn yểm toàn bộ tòa nhà. Được biết khách sạn Building President do ông Nguyễn Tấn Đời, một đại gia giàu có bậc nhất miền Nam bỏ tiền xây dựng vào năm 1960. Dự án này thuộc loại quy mô bậc nhất Sài Gòn thời điểm đó, gồm 13 tầng, chia làm 6 tòa và có tổng cộng 530 phòng. Điều đáng nói là khi tầng 13 đang chuẩn bị bước vào giai đoạn hoàn thiện, thì nó bất ngờ xảy ra biến cố không ngờ. Đó là hàng loạt tai nạn trong lúc thi công dẫn đến nhiều người xây dựng tòa nhà phải bỏ mạng liên tục xảy ra. Có nhiều nguyên nhân dẫn đến sự việc đau lòng như nhân công rơi từ giàn giáo, bị điện giật trụy tim. Những sự cố này khiến tầng 13 của khách sạn Building President thời điểm đó không thể hoàn thành như dự kiến ban đầu. Thời điểm đó, do đối mặt với cuộc điều tra từ chính quyền, ông Nguyễn Tấn Đời đã phải tạm ngưng xây dựng tầng 13 đồng thời mời một thầy pháp sư cao tay, cũng như cho công nhân được nghỉ làm việc nhiều ngày để thực hiện lễ trấn yểm. Trong quá trình xây khách sạn, có tin cho rằng thầy Pháp đã mua xác của 4 trinh nữ để chôn ở 4 góc của khách sạn, nhằm trấn yểm theo 4 hướng. Thông tin này đã lan rộng khắp khu chợ lớn, Sài Gòn thời đó. Những câu chuyện xoay quanh phong thủy kỳ quái, hồn ma trinh nữ và oan hồn của công nhân tử nạn đã làm Building President trở nên nổi tiếng theo kiểu không ai muốn. Sau nhiều lần bị đình lại, cuối cùng tòa nhà này cũng hoàn tất. Nhưng riêng tầng 13 thì vẫn bị đóng cửa vĩnh viễn. Trong quan niệm của người phương Đông, con số 13 vốn gắn liền với những điều không may mắn. Không chỉ Building President của ông Nguyễn Tấn Đời mà các tòa nhà khác ở Việt Nam vẫn thường bỏ qua tầng 13 khi đặt tên. Để đủ tầng, họ thường lấy số 12A thay thế cho con số 13 được cho là đen đủi. Lại nói về khách sạn Building President, sau này quân đội Mỹ đã thuê lại toàn bộ khu nhà để làm nơi nghỉ cho lính. Tầng 12 của tòa nhà được cải tạo thành quán bar, nhà hàng, nơi giải trí cho lính. Khi giải phóng, khu khách sạn được cải tạo lại thành nhà ở và cấp cho cán bộ, công nhân viên nhà nước, nhưng điều lạ lùng là tầng 13 của tòa nhà vẫn tiếp tục bị bỏ hoang. Nhiều người kể rằng đêm đêm họ thấy các tốp quân duyệt binh và dậm chân ầm ầm trên đó. Một số người khác thì đồn là thấy một người đàn ông to cao như Tây dắt một cô gái đi qua đi lại trên các tầng lầu ở chung cư, nên mấy cô gái lên trên đó có thể bị ông ta ôm, vùng vẫy rồi rơi xuống lầu, mặc dù không cố ý kết thúc cuộc sống của mình. Một số người khác kể lại câu chuyện rùng rợn về bà L, 60 tuổi, quê Sóc Trăng, người từng bán nước trước cổng chung cư, giờ đã nghỉ hẳn sau sự việc chỉ nghe thôi đã cảm thấy lạnh sống lưng. Chuyện là sau mỗi ngày bán nước về, bà thường đếm lại tiền, bỗng một ngày rằm, bà đếm thì thấy có một tờ tiền âm phủ, hốt hoảng bà liền đốt đi. Những ngày sau mọi thứ diễn ra bình thường nhưng đến ngày đầu tháng, bà lại thấy có tờ tiền âm phủ ấy. Bà tiếp tục mang đốt và tự nhủ từ nay sẽ nhìn thật kỹ khi cầm tiền của khách để không xảy ra sự cố này nữa. Bà L chỉ nghĩ chắc ai đó đã gian lận. Nhưng nửa tháng sau, bà tiếp tục thấy tờ tiền này. Sau đó, bà bình tĩnh và để ý kỹ thì thấy những ngày mồng 1 hay rằm thì có một cô gái ra ngồi uống nước cam đều đặn, sau đó gửi bà 10.000 tiền thật. Cầm tờ tiền bà thấy rất lạnh và bà để riêng ra, thế nhưng khi mang về lại là tờ âm phủ. Bà hỏi những người xung quanh thì biết trước đó có một cô gái ở chung cư, bị hãm hiếp, sau đó từ giã cõi đời nên oan hồn vẫn còn ở đó. Có người khuyên bà L nên chuyển đi nơi khác mà bán, vì cô gái mất có nhiều uất ức nên nếu lấy tiền đó, bà sẽ thế mạng cho cô gái nên sợ quá.
Một thời gian sau bà quyết định chuyển đi chỗ khác bán. Chưa hết, nhiều đồn đoán u ám xoay quanh chung cư số 727 Trần Hưng Đạo, phường 1, quận 5 thành phố Hồ Chí Minh với nỗi lo về sự sụp đổ bất ngờ. Quả thực, chung cư này có một không khí u tối, lạc hậu đến đáng sợ. Các khu vực bị bỏ hoang từ lâu, mùi rác, mùi ẩm mốc và mùi xác động vật chết ngột ngạt. Đây là một trong những chung cư cũ kỹ nhất còn sót lại giữa trung tâm thành phố Hồ Chí Minh. Ngôi nhà số 24 đường Lý Thái Tổ, quận 3 thành phố Hồ Chí Minh, câu chuyện lạnh gáy. Một địa điểm đáng sợ bậc nhất đất Sài Gòn là ngôi nhà số 24 Lý Thái Tổ, phường 2, quận 3, đã từng bị bỏ hoang thời gian dài, gắn với nhiều câu chuyện, những đồn thổi rợn tóc gáy bởi từng liên quan đến một bi kịch gia đình thảm thương. Vì một đứa con tâm thần giận dữ mà cả gia đình luôn phải bắt nó uống thuốc để chữa bệnh tình trạng thuyên giảm đã đành. Một ngày kia, đứa con tâm thần này đã đốt cháy ngôi nhà có mặt tiền là đất vàng tại Sài Gòn. Trước đó ngôi nhà này vốn là một cửa hàng bán xe máy nhiều khách hàng ghé. Cụ thể rạng sáng trước ngày Giáng sinh năm 2001, ngọn lửa bất ngờ bùng cháy tại nhà 24 Lý Thái Tổ, đã cướp đi sinh mạng của toàn bộ 7 người nhà này, trong đó đáng thương nhất là một phụ nữ mang thai và đứa trẻ 3 tuổi. Gia đình tan nát, chỉ có người em trai tâm thần và người mẹ già thoát khỏi ngọn lửa hung bạo. Đau lòng ở chỗ, thủ phạm của vụ hỏa hoạn là người em trai tâm thần. Khi được tra hỏi vì sao lại thực hiện hành động đốt nhà, anh ta chỉ nhìn mắt vô hồn về phía người hỏi và đáp, vì không cho đi chơi, vì bắt uống thuốc liên tục. Từ thời điểm đó trở đi, ngôi nhà 24 Lý Thái Tổ luôn trong tình trạng cửa đóng then cài, và hai mẹ con người đàn ông tâm thần cũng biến mất không dấu vết sau đó. Vì vậy, những lời đồn thổi kỳ quái xoay quanh ngôi nhà số 24, đường Lý Thái Tổ tiếp tục lan truyền không ngớt. Ông Trần Quốc Hưng, cư dân gần đó, chia sẻ với nỗi e ngại, chuyện đã xảy ra rất lâu rồi, nhưng ánh mắt của cô gái trong ngôi nhà vẫn làm tôi kinh sợ mỗi khi nhắc lại. Khi đám cháy bùng phát, chúng tôi thấy cô gái mặc váy ngủ, bụng bầu, tay nâng đứa con trai 3 tuổi đứng gần cửa sổ. Chúng tôi la hét, khuyên cô nhảy xuống hoặc ném đứa con, vì nhà chỉ có 2 tầng, nếu rơi xuống, đứa trẻ có thể sảy thai, nhưng không chắc đã chết. Nhưng cô gái lại không nhảy mà chạy vào ngọn lửa, khuôn mặt đầy hoảng loạn. Sau đó, cô bước ra cửa sổ, ánh mắt bình thản nhìn xuống, bất chấp mọi lời khuyên. Lúc này, một số người tin rằng cả cô gái và đứa con đã ra đi mãi mãi. Cuối cùng, không còn thấy cả ba mẹ con nữa. Theo ông Hưng, hành động kỳ lạ của cô gái nạn nhân đã tạo nên lời đồn về ma ám của ngôi nhà. Cư dân sống gần đó thậm chí khẳng định họ thường nghe tiếng ồn lạ từ bên trong ngôi nhà. Một số người còn cho biết họ thường xuyên nhìn thấy một bóng bụt thai phụ lạc lõng trên tường nhà, nơi vết nứt khói của đám cháy còn đọng lại hơn 10 năm trước. Bà T, người dân địa phương kể, tôi còn nhớ như in vụ hỏa hoạn kinh hoàng năm 2001. Khi đó cả căn nhà chìm trong biển lửa và người dân địa phương đã tìm đủ cách để cứu người mắc kẹt trong nhà. Khi đám cháy được khống chế, cơ quan chức năng phát hiện có 7 người tử vong, trong đó có cả người phụ nữ đang mang thai cùng đứa con trai của mình. Sau này, kết luận điều tra xác định vụ hỏa hoạn do một người thanh niên em của chủ nhà bị tâm thần gây ra. Cũng từ đó, ở địa phương xuất hiện lời đồn, cứ khi trời sắp sáng, họ nhìn thấy một phụ nữ mặc đồ trắng, xõa tóc, tay dắt con ra ban công đi ra đi vào nhìn xuống đường rồi biến mất. Suốt thời gian dài, căn nhà này bị bỏ hoang phế mà theo chính quyền địa phương thì có thể do biến cố quá đau thương đã khiến người thân của chủ căn nhà không muốn lui đến nữa. Vì vậy mà căn nhà bị đồn thổi có ma với những câu chuyện thêu dệt đầy hoang tưởng. Nhiều lời đồn thổi rùng rợn như bảo vệ liên tục bị ma nhát, ngân hàng nhiều lần cúng bái nhưng vẫn không trừ được ma nên đã phải dọn đi nơi khác. Từ sau vụ cháy, không ai thấy những người còn lại trong ngôi nhà xuất hiện nữa. Cửa nhà được ai đó hàn 2 thanh sắt trắng ngang. Tang tóc và hoang phế bao trùm ngôi nhà mặt tiền đồ sộ, ít nhiều là cơ hội cho những tin đồn về những hình ảnh và âm thanh lạ phát ra từ đây. Mỗi sáng, khi chúng tôi đi tập thể dục, cứ liếc nhìn về phía căn nhà trơ trụi, lạnh lẽo đó đều không khỏi ớn lạnh và buồn. Chị V tiểu thương chợ vườn chuối, ngụ Nguyễn Thiện Thuật,
Phường 2, kể. Càng buồn hơn khi không ít người truyền tai nhau về cái bóng trắng ôm con đứng vẫy họ ở ban công, làm con nít sợ chối chết, cứ cắm đầu chạy mỗi khi đi ngang. Ông ca cán bộ về hưu, ngụ ở phường 2 nói. Và cũng như bao nhiêu giai thoại được truyền khẩu về những ngôi nhà bỏ hoang khác trong thành phố, nhiều người dân quanh đấy kể rằng họ đã tận mắt nhìn thấy, nhiều người khác còn khẳng định đã nghe âm thanh sột soạt như tiếng chổi quét, cùng với tiếng lịch kịch, rộn rẽn từ trong nhà phát ra như ai đó đang dọn dẹp, quét tước, chuẩn bị bày hàng mỗi rạng sáng. Công viên Lê Thị Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh từng là khu lăng mộ tập thể lớn ở Sài Gòn. Với những hàng cây xanh tốt, hồ câu cá và khu vui chơi cho trẻ em, công viên Lê Thị Riêng là điểm giải trí quen thuộc tại thành phố Hồ Chí Minh. Thế nhưng trong quá khứ, nơi này là Nghĩa Trang Đô Thành, sau đổi tên thành Nghĩa Trang Chí Hòa. Nghĩa Trang Đô Thành có diện tích rộng tới 25 hecta, cổng chính mở ra đường Lê Văn Duyệt, nay là đường Cách mạng tháng 8, thuộc khu Chí Hòa, Hòa Hưng, Sài Gòn, Gia Định. Những người cư trú lâu năm tại đây cho biết, Nghĩa Trang Đô Thành ngày xưa được coi là khu đất thiêng liêng, đặc biệt là trong thời kỳ chiến tranh khi nhiều mộ không tên nở rộ, chủ yếu là của lính tử trận mà không có người thân đến đón xác. Ông Tâm, 72 tuổi, ở cư xá Bắc Hải gần công viên Lê Thị Riêng quả quyết, nói về nghĩa địa có ma là chuyện thông thường ở đây, không có ma mới là điều kỳ lạ. Đặc biệt, trước giải phóng, Nghĩa Trang Đô Thành có một hố chôn tập thể rất lớn. Theo ông Tâm, sau trận Tết Mậu Thân năm 1968, xác lính tử trận đã được chôn xuống một hố lớn tại Nghĩa Trang Đô Thành do chính quyền cũ không biết xử lý với số lượng lớn xác khi không có người nhận. Mặc dù hố chôn rất sâu, nhưng vì vận chuyển một lượng lớn xác, nên mùi hôi thối lan tỏa nhiều ngày sau đó. Cư dân ở Bắc Hải phải đóng cửa kín hoặc rời đi đợi cho mùi tử khí dịu đi mới dám trở về. Vì vậy, người dân khu vực này thường truyền miệng những câu chuyện huyền bí về những linh hồn lính mất do đánh trận, chôn tập thể thường xuyên hiện về đêm khóc than. Cơn xoáy nước nuốt người tại Hồ Đá ở khu Đại học Thủ Đức. Một địa danh mang đến nỗi khiếp sợ với nhiều người là Hồ Đá ở khu Đại học Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Trước nay cư dân xung quanh Hồ Đá thường kể về cơn xoáy nước hút người xuống đáy hồ, nơi mà oan hồn của những nạn nhân đuối nước được cho là quyến rũ người sống dương đến khu vực U Minh và từ đó họ bỏ mạng ở độ sâu đáy hồ. Điều kỳ lạ là, càng đông dân cư, lời đồn xoáy nước nguy hiểm lại càng trở nên nổi tiếng. Người ta kể rằng, có người đã chứng kiến xoáy nước bí ẩn xuất hiện thỉnh thoảng giữa lòng hồ. Lời đồn này xuất phát từ việc khó giải thích tại sao khu vực Hồ Đá lại chứng kiến nhiều vụ tử vong. Một số cụ già ở Bình Dương, Thủ Đức giải thích nguyên nhân khiến Hồ Đá trở thành nơi gây ra nhiều cái chết đau lòng. Ông Trần Quý, 62 tuổi, là một thợ lặn có kinh nghiệm. Ông Quý đã tham gia quá trình tìm kiếm xác người dưới Hồ Đá. Ông lắc đầu nói, nước lạnh lẽo và đá treo leo làm cho việc sống sót sau khi rơi xuống hồ trở nên rất khó khăn. Nước lạnh khiến người rơi xuống khó chịu, chuột rút và khó thích ứng ngay với sự thay đổi nhiệt độ đột ngột. Hồ Đá này nước đứng, không có dòng chảy, nên nạn nhân bị chuột rút không thể bơi theo dòng để trở về bờ. Vùng nước đứng càng vùng vẫy lại càng dễ chìm. Đó là lý do tại sao người ta nói về cơn xoáy nước bí ẩn tại Hồ Đá. Bên cạnh đó, đáy hồ không phải là bùn thông thường mà là đá nhọn và có vô số hố lớn nhỏ với độ sâu khác nhau. Nhìn sang hồ, tĩnh lặng và an nhàn, mọi người đều nghĩ đó là nơi an toàn, nhưng chỉ cần bơi sâu một chút, sẽ cảm nhận nước lạnh như nước đá. Trong bán kính 3 mét, có nơi nước đến đầu gối, ngang hông, nhưng đồng thời cũng có những hố sâu tới hơn 20 mét. Sinh viên thường tưởng gần bờ là an toàn, nhảy xuống và bất ngờ rơi vào những hố nguy hiểm. Ước tính, điểm sâu nhất của hồ có thể lên đến 50 mét. Ngoài ra, quanh bờ hồ đầy dốc đá lởm chởm, nguy hiểm với những đỉnh đá nhọn. Những vách đá này có thể là nguyên nhân khiến người ta vấp phải đá và rơi xuống hồ. Mặc dù chính quyền đã đặt rào chắn và biển báo nguy hiểm xung quanh hồ, nhưng vẫn có nhiều người liều mình nhảy xuống hồ đá để tắm, bơi lội, thậm chí leo lên những vách đá để ngắm cảnh. Hành động này khiến sinh viên và dân địa phương coi thường nguy hiểm và nhiều sự việc đau lòng lại xảy ra ở đây. Chủ nhà cảm nhận như bị gọi ai đó trong giấc ngủ. Căn nhà số 1, ngõ 5D Quang Trung,
Quận 12, Sài Gòn từng được biết đến với lời đồn về một thứ gì đó không xác định thường xuyên làm phiền chủ nhà trong giấc ngủ lúc nửa đêm về sáng. Căn nhà nổi tiếng vì không ai dám ở lại đây quá 15 ngày. Dân địa phương kể lại rằng, hầu hết những người đến đây đều trải qua trạng thái bóng đè khi ngủ, khiến họ không thể thở được. Người dân còn kể rằng mỗi đêm, chủ nhà nghe tiếng khua xong nồi, chén bát. Khi tìm xuống bếp để xua đuổi, họ cảm thấy rợn người và cảm nhận thứ gì đó không xác định vẫn lơ lửng xung quanh, gây ra ám ảnh kinh hoàng. Sau vụ công nhân ngất xỉu hàng loạt trong lúc ngủ sau thời gian để không, một công ty may mặc gần khu chợ Cầu đã quyết định thuê lại ngôi nhà này cho công nhân. Nhưng chỉ trong đêm đầu tiên, hàng chục công nhân khi đang nằm im giữa đêm thì bị ngạt thở, miệng cứng, như bị bóp cổ. Họ sau đó được cư dân xung quanh nhanh chóng đưa đi cấp cứu. Vụ việc này lại khiến những lời đồn đại kinh dị về căn nhà số 1 ngõ 5D trỗi dậy mạnh mẽ. Người dân đồn rằng, những công nhân kia đã trở thành nạn nhân của hồn ma ám ảnh. Đó là nơi tập trung của những linh hồn chết chợ, không có sự siêu thoát nên thường xuyên gây rối cho những người dám đến ở đây. Cơ quan chức năng quận 12 sau đó vào cuộc để tìm hiểu nguyên nhân khiến người ở trong căn nhà này luôn bị ngất, khó thở khi nằm ngủ. Theo đó nguyên nhân được xác định là do kiến trúc của căn nhà kín đáo, thiếu oxy, kết hợp với những đồn đại, tạo ra môi trường khiến người ở luôn căng thẳng, hồi hộp và dễ xảy ra các sự cố như vậy. Tuy nhiên có một sự thật là sau đó, ngôi nhà số 1 ngõ 5D đường Quang Trung vẫn không ai muốn thuê và bị bỏ hoang suốt nhiều năm. Lạnh sống lưng câu chuyện về khu vĩnh biệt tại Bệnh viện Chợ Giấy. Phía trong khuôn viên Bệnh viện Chợ Giấy, thành phố Hồ Chí Minh ẩn chứa một căn nhà đặc biệt dành để chứa xác những bệnh nhân mất mà không có người thân nhận về, nơi được gọi là nhà vĩnh biệt. Căn nhà này nằm trên đường Thuận Kiều, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh. Ngược lại với sự ồn ào của các tòa nhà trong Bệnh viện Chợ Giấy, nhà vĩnh biệt lại tồn tại trong sự vắng vẻ và tĩnh lặng đáng sợ đến rợn người. Những bệnh nhân mất mà không có người thân sẽ được đưa đến nhà vĩnh biệt này và xác của họ sẽ được bảo quản trong vòng 30 ngày. Nếu sau thời hạn đó không có người thân nào nhận thì bệnh viện sẽ tiến hành hỏa táng. Mọi chi phí liên quan đến nhà vĩnh biệt đều được quỹ từ thiện của bệnh viện chi trả. Nhà vĩnh biệt không ngẫu nhiên trở thành một trong những địa điểm lạnh sống lưng nhất Sài Gòn. Với số lượng bệnh nhân mắc các bệnh khó trị tập trung nhiều tại Bệnh viện Chợ Giấy, câu chuyện về sự từ biệt là điều phổ biến ở Bệnh viện Chợ Giấy. Không chỉ vậy, người dân xung quanh thường kể về hồn ma bệnh viện, và hầu hết chúng đều liên quan đến nhà vĩnh biệt. Vì các thi thể được giữ tại đây thường không có người thân đưa về, tạo nên sự đau đớn và cô đơn. Có thể do thần hồn nát thần tính, hoặc có chút sợ hãi với thi thể nên khi bước vào nhà vĩnh biệt, không ít người đã cảm nhận được cảm giác rùng mình. Dãy đèn trắng lạnh kéo dài từ cửa đến cuối hành lang như hút chúng vào. Sự yên bình và buồn bã của những người đến thăm nhà xác như làm đậm thêm không khí đau đớn bao trùm xung quanh. Mùi hóa chất phủ lấp xác và không khí dễ làm cho những người yếu sức choáng váng. Bí ẩn bóng hình đằng sau biệt thự của gia đình họ Hứa. Dù đã trở thành Viện Bảo tàng Mỹ thuật thành phố Hồ Chí Minh, nhưng ngôi nhà của gia đình Hứa vẫn giữ lại nhiều bí ẩn xoay quanh hồn ma của cô con gái duy nhất trong gia đình này. Nằm tại số 97, Phó Đức Chính, quận 1, biệt thự 99 cửa này không chỉ là một kiến trúc đẹp của Sài Gòn xưa mà còn là nơi chứa đựng nhiều câu chuyện đầy huyền bí. Chủ sở hữu trước kia là ông Hứa Bồn Hỏa, một đại gia có tiếng, và từ trước năm 1975, đã tồn tại những đồn đại đáng sợ. Nhiều người kể lại những tiếng khóc thảm thiết vang vọng từ căn phòng khóa cửa kín trong tòa nhà. Câu chuyện về bóng dáng cô gái mặc đầm trắng nhanh chóng lướt qua các hành lang, và khuôn mặt đầy bi thương xuất hiện đột ngột. Tất cả làm cho người ta kinh sợ khi đối mặt với tòa nhà này. Nguồn gốc của những lời đồn đại rùng rợn này bắt nguồn từ việc đứa con gái duy nhất của ông Hứa Bồn Hỏa mất. Dù có nhiều người con trai nhưng chỉ có một người con gái, và ông Bồn Hỏa yêu chiều cô hết mực. Rồi một ngày, không ai nhìn thấy bóng dáng xinh đẹp của cô con gái nữa. Từ đó, vào những đêm thỉnh thoảng, tiếng khóc thảm thiết vẫn vọng ra từ bên trong tòa nhà. Một buổi sáng trời, cư dân Sài Gòn đột ngột nhận tin buồn về việc con gái duy nhất của ông Hỏa đã qua đời. Do sự ra đi đột ngột vào ngày trùng tang,
Lễ tang chỉ diễn ra nhanh chóng và an táng tại khu đất ở Long Hải, thuộc khu nghỉ dưỡng gia đình. Sự kiện đau lòng về cái chết của Hứa Tiểu Lang, con gái của Hứa Bồn Hỏa, khiến nhiều người không tin. Có những kẻ trộm dũng cảm đào mộ hy vọng tìm thấy của cải, nhưng quan tài trống rỗng như một mổ gió. Sự biến mất bí ẩn của Tiểu Lang, cùng tiếng khóc vang vọng trong tòa nhà, tạo nên câu chuyện kỳ bí. Ngôi nhà ở Phú Mỹ Hưng bị bỏ hoang vì thợ xây dựng chết oan. Nằm im lìm giữa những căn biệt thự khang trang nhưng vắng vẻ trong khu Nam Đô, thuộc khu đô thị Phú Mỹ Hưng, phường Tân Phú, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Căn biệt thự của ông A luôn khóa trái cửa suốt ngày đêm, phía trước có treo gương bát quái càng khiến tin đồn nhà có ma thêm phần rùng rợn. Căn biệt thự khang trang giữa khu đô thị Phú Mỹ Hưng nhưng không có người ở, phía trước treo gương bát quái khiến tin đồn nhà có ma thêm ly kỳ. Một người dân sống ở khu Nam Đô cho biết, nhiều năm trước khi đang thi công xây căn nhà này thì xảy ra tai nạn điện làm người thợ hồ tử vong. Sau đó căn nhà cũng hoàn thành khang trang nhưng không hiểu sao chủ nhà không ở, cho thuê thì người ta chỉ ở được một thời gian rồi lại bỏ đi nơi khác. Từ đó, căn biệt thự nằm giữa khu đô thị hiện đại bậc nhất Sài Gòn đã bị bỏ hoang suốt nhiều năm. Đêm về trong khi những căn biệt thự trong khu vực bừng sáng ánh đèn, thì trái lại căn nhà nói trên chìm trong bóng tối đầy vẻ ma mị. Dù không có người ở nhưng giữa đêm chúng tôi vẫn nghe như có tiếng xối nước, lục đục tiếng rửa chén, giặt đồ phát ra từ căn nhà của ông A. Một số người dân kể lại. Tuy nhiên chỉ cách căn biệt thự bị đồn có ma vài chục mét ngay đầu đường là chốt bảo vệ của lực lượng an ninh khu đô thị. Một bảo vệ khi được hỏi về căn nhà ma thì phá lên cười, tỏ vẻ không tin. Ngôi nhà bỏ hoang gắn với những câu chuyện đầy ám ảnh tại số 300 Kim Mã. Ngôi nhà bỏ hoang suốt hơn 20 năm có lẽ tại số 300 Kim Mã, quận Ba Đình, Hà Nội được xây theo kiến trúc Đông Âu với 3 khung cửa sắt lớn hướng về phía đường Kim Mã đã gỉ sét và luôn khóa trái nằm im lìm giữa lòng Hà Nội. Các chuyên gia về phong thủy nhận xét thì ngôi nhà có cách thiết kế hoàn toàn bế khí. Ngay mặt tiền là một cái hiên và cột đỡ đâm thẳng vào trong, giống như chiếc quan tài, bên ngoài khuôn viên cây cối và cỏ dại mọc tùm, không ai thăm nom. Xung quanh ngôi nhà này là hàng rào sắt nhọn đã hoen gỉ, nhìn từ xa cũng thấy ngôi nhà 300 Kim Mã toát lên một vẻ vô cùng lạnh lẽo. Mọi người truyền tai nhau rằng, nơi đây trước kia từng là bệnh viện, nhưng có rất nhiều người chết cho nên đã bị bỏ hoang. Người khác lại nói, trước kia ở đây là một bãi tha ma, nhưng do không được thờ cúng đúng nghi lễ nên bị các oan hồn quấy nhiễu, đeo bám. Dù có nhiều lời đồn đoán như vậy nhưng sự thật về ngôi nhà ma 300 Kim Mã vẫn còn là ẩn số và không ít người đã bị dọa cho khiếp vía khi tận mắt chứng kiến hay chỉ được nghe kể từ những người đi trước về vô số điều kỳ dị nơi đây. Ngôi nhà 138 phố Hàng Trống gắn với nhiều chuyện kỳ bí. Ngôi nhà 138 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội được mệnh danh là ngôi nhà u ám bậc nhất trong thống kê tất cả các ngôi nhà ma ở Hà Nội. Bởi lẽ, nơi đây gắn liền với một truyền thuyết rùng rợn mà bất cứ ai cũng không khỏi rùng mình khi nghe nhắc tới. Hơn nữa, bên cạnh ngôi nhà là cây đa ủ rũ, với tán lá dài rộng dang ra như thể muốn ôm trọn lấy ngôi nhà. Theo như lời kể, ngôi nhà 138 Hàng Trống trước kia là tổ ấm của một gia đình hạnh phúc, nhưng trớ trêu thay, vào một hôm người chồng vắng nhà thì có một toán cướp xông vào cướp của và hãm hại người vợ. Người chồng về nhà thì thấy vợ đã qua đời, quá đau buồn và tuyệt vọng, ông bán căn nhà rồi chuyển đi nơi khác sống. Từ đó, ngôi nhà qua tay nhiều chủ nhưng đều không yên ổn bởi những câu chuyện được cho là oan hồn của người vợ còn chưa siêu thoát, ở lại để quấy nhiễu và lấy cây đa bên cạnh làm nơi cư ngụ. Hiện tại, ngôi nhà 138 Hàng Trống đã bị phá bỏ, thay vào đó là một công trình xây dựng quy mô, bề thế. Tuy nhiên, những lời đồn đoán vẫn cứ lưu truyền từ thế hệ này qua thế hệ khác mà không hề mất đi. Chuyện rùng rợn liên quan đến ngôi nhà ma ám ở Bắc Giang, nhiều cái chết không thể lý giải. Một ngôi nhà ở thôn Xuân Biều, xã Xuân Cẩm, Hiệp Hòa, Bắc Giang trở nên nổi tiếng trong huyện bởi những sự ra đi đầy khó hiểu của hai gia đình đã sinh sống ở ngôi nhà này. Họ liên tiếp gặp vận rủi khiến nhiều người mất mạng chỉ trong thời gian ngắn mà không rõ nguyên nhân vì sao. Ngôi nhà tan hoang, nằm trên roi đất rìa làng. Cạnh roi đất ấy là cái ao rất lớn, nhưng bèo chen chúc kín mít.
Giữa ao, có một mô đất, với ngôi nhà hoang, xung quanh không một bóng người. Khu nhà hoang không có cổng, giếng nước trơ vơ trước nhà, nước nhiều ẩm áp, nhưng cỏ mọc trùm kín thành giếng. Cảnh tượng bên trong hoang tàn, u ám. Gian nhà chính chỉ có chiếc bàn thờ lạnh lẽo, không có khói hương. Ngay phía sau ngôi nhà hoang tàn đổ nát, là ngôi nhà của vợ chồng bà Nguyễn Thị Gái và ông Tạ Văn Hiều. Bà Gái kể, năm 1976, vợ chồng ông Tạ Văn Khanh tìm đến san đất, lập vườn ngay cạnh nhà bà. Theo bà Gái, tại đây, khá nhiều bộ đội đã hy sinh, chôn cất ở quanh khu vực. Gò đất nơi gia đình ông Khanh đến ở cũng có nhiều mồ mả hoang, mà người xưa chôn vùi qua loa, chứ không xây mộ kiên cố như bây giờ. Những người chết đuối trôi nổi ở sông Cầu, mắc vào đoạn sông này, người dân trong làng cũng vớt lên, chôn vùi quanh đó. Chính vì thế, mảnh đất này khá u ám, ít người dám qua lại. Vợ chồng ông Khanh có với nhau được 5 người con, gồm 4 gái và 1 trai. Cuộc sống yên bình trôi qua, những người con khôn lớn, được học hành đầy đủ. Thế rồi, một ngày, ông Khanh bỗng đổ bệnh, nằm liệt trong nhà. Gia đình đã đưa ông đi khắp các bệnh viện nhưng không tìm ra bệnh gì, cơ thể ông cứ héo dần, xơ xác rồi ông qua đời không rõ nguyên do ở tuổi 60 tuổi. Sau khi ông Khanh qua đời, bà Phụng đã gửi mấy người con gái ở nhà người thân, còn bà cùng người con trai vào miền Nam với suy nghĩ đi càng xa càng tốt mới tránh được vận hạn. Bà Phụng đã bán mảnh đất, ngôi nhà cùng toàn bộ gia sản với giá rẻ mạt, chỉ đủ tiền vé xe và sinh sống một thời gian trong Nam. Tuy nhiên, vào Tây Ninh lập nghiệp chưa được bao lâu, bà Phụng cũng qua đời. Sau cái chết của bà Phụng không lâu, người con trai duy nhất của gia đình này cũng mất mạng vì tai nạn giao thông do tự đâm vào cột mốc trên đường. Cái chết của anh chỉ sau khi mẹ về trời có vài tháng. Từ khi bố, mẹ, anh trai không còn, 4 người con gái càng sợ hãi, không dám quay về mảnh đất, ngôi nhà cũ. Chuyện hãi hùng xảy đến với đại gia đình ông Tạ Văn Khanh đã khép lại nhưng bi kịch tiếp tục mở ra với đại gia đình ông Nguyễn Văn Minh và bà Nguyễn Thị Đức, người mua nhà của ông Khanh. Vợ chồng ông Minh có nghề đóng gạch, làm ngói lâu đời, nên rất khá giả. Ông Minh cũng là cao thủ đốt lò, chưa từng hỏng lò gạch, mẹ ngói nào. Thế nhưng, điều kỳ lạ là từ khi nhào đất, đóng gạch, đúc ngói và đốt lò ở mảnh đất này liên tục thất bại, thua lỗ liên miên. Từ một gia đình khá giả ở làng, kinh tế gia đình ông Minh mỗi ngày thêm sa sút, khó khăn chồng chất. Bà Gái, hàng xóm nhà ông Minh kể, chiều hôm đó, tôi thấy bà Đức lúi húi cắt cỏ ở bờ ao. Bà ấy kể rằng, đợt này khó ngủ, đầu óc cứ lúc nhớ lúc quên, đêm thì toàn gặp ác mộng. Mấy hôm trước, thi thoảng tôi thấy bà ấy thơ thẩn ngoài bờ ao, cứ ngơ ngơ như người mất hồn. Đến gần trưa hôm sau, thấy bên nhà ông Minh ồn ào, có người khóc lóc, bà Gái mới biết bà Đức đã qua đời, xác được tìm thấy dưới ao. Sau cái chết của bà Đức, lần lượt đàn ông trong gia đình đều qua đời. Sau đó nhà chỉ còn mỗi chị Tạ Thị Huệ, sinh năm 1991, vợ anh Nguyễn Văn Tuấn, con trai bà Đức còn sống ở làng. Mảnh đất rộng mênh mông, nhà chính, nhà ngang bỏ hoang hoàn toàn. Bên trong nhà, đồ đạc phủ bụi. Bàn thờ cũng phủ một lớp bụi trắng. Di ảnh xếp trên bàn thờ cũng mờ nhòe bởi mạng nhện giăng khắp nơi. Từ hồi anh Tuấn mất, bát hương, di ảnh vẫn để dưới chiếc bàn, dưới chân tủ. Chị Huệ không dám động vào. Ngày thì em đi ra đồng mò cua bắt ốc, tối thì hai mẹ con chui vào giường ngủ. Thú thật là cũng không dám ra phòng khách. Nhìn cái bàn thờ, toàn thấy di ảnh bố mẹ, anh em, nên sợ lắm. Em cũng không dám động vào bát hương, vì sợ động vào, nhớ lại phạm việc gì. Theo lời Huệ, tháng 4 năm 2008, mẹ chồng qua đời không rõ là do sảy chân rơi xuống ao hay nhảy xuống ao tự tử. Sau khi bà Đức mất được 6 tháng, người con trai út là Nguyễn Văn Tú cũng qua đời. Tú sinh năm 1983, là giáo viên, dạy học ở xã Đông Lỗ, cùng huyện. Hôm đó là 28 Tết năm 2008, Tú ra ngoài gặp bạn thì gặp tai nạn giao thông. Ông Minh và hai người con hớt hải phóng xe đến hiện trường thì thấy con trai nằm trên vũng máu,
Chiếc xe máy văng xuống vệ đường. Mặc dù được đưa xuống Hà Nội chạy chữa nhưng chàng trai đã không qua khỏi. Cái chết của thầy giáo Nguyễn Văn Tú khiến cả nhà bấn loạn. Tú mất cách mẹ có mấy tháng khiến mọi người nghĩ đến chuyện trùng tang. Ông Nguyễn Văn Minh đang từ một người khỏe mạnh, suy nghĩ nhiều về sự ra đi của vợ, rồi trở nên ốm yếu, bệnh tật, rồi ông Minh cũng đi theo vợ, con một cách bí ẩn. Từ ngày mẹ mất, rồi em chồng mất, gia đình tan tác cả, không ai còn sức lực làm gì nữa. Đi xem bói, thì thầy bói bảo gia đình phạm vào long mạch, rồi thì động vào đất thiêng nên những người đàn ông trong nhà bị bắt đi hết, không có cách nào tránh được. Hôm ấy, là đầu năm 2011, đang dọn cơm ăn sáng, thì ông chú chạy vào nhà thông báo bố em đã mất. Chúng em chạy ra, thì ông đã tím tái hết rồi. Ông mất từ đêm mà không ai biết. Vợ chồng anh cả ngủ ở buồng trong, mà cũng không biết bố qua đời lúc nào. Theo Huệ, cho đến bây giờ, mọi người vẫn không biết ông Minh chết vì bệnh gì, nguyên do thế nào. Lúc ông qua đời mới ngoài 60 tuổi một chút. Chiều hôm trước, ông vẫn đi chơi, vào làng bế cháu nội. Ngay sau cái chết bất đắc kỳ tử của ông Nguyễn Văn Minh, thì đại họa tiếp tục xảy đến với gia đình người con cả Nguyễn Văn Tình. Anh Tình đang là trụ cột, là lao động chính, trực tiếp chăm sóc bố, bỗng lên cơn điên, nói năng lảm nhảm, không kiểm soát được nữa. Đêm xuống, anh này gào khóc khiến cả làng sợ hãi. Người vợ sợ hãi quá, bế con bỏ đi mất. Ngay khi vợ bỏ đi, anh Tình cũng đi mất. Có người nhìn thấy anh Tình nhặt rác vệ đường rồi ngủ vạ vật ở chợ. Cũng có người bảo gặp anh Tình ở trại tâm thần trên Thái Nguyên. Người con trai cuối cùng là anh Tuấn cũng không thoát khỏi cái chết. Tháng 5 năm 2012, trời hè nóng như đổ lửa, mà cái quạt điện bị hỏng. Ăn cơm xong, chị Huệ bế con lên giường nằm, còn anh Tuấn ngồi ngay dưới nền nhà, cạnh giường sửa chiếc quạt điện. Chị Huệ đang du con, thì giật mình nghe tiếng úi giời, rồi tiếng đổ rầm của chiếc quạt cây. Chị vùng dậy, thấy chồng giật đùng đùng dưới đất. Chị chạy sang nhà hàng xóm kêu cứu. Mọi người làm hô hấp nhân tạo nhưng anh bị điện giật quá lâu, nên đã qua đời. Chị Huệ cho biết, từ bấy đến nay, chị làm gì cũng không được nữa. Cái ao rất lớn ở nhà ngoài cứ thả cá thì cá chết, ruộng lúa có đến cả mẫu, nhưng chị chỉ cấy được 2 sào. Tuy nhiên, mùa vụ vừa qua, chị mất trắng. Không ai hiểu vì sao, các ruộng lúa bên cạnh tốt bời bời, mà riêng ruộng lúa nhà chị Huệ thì cháy sạch, như thể có ai phun thuốc diệt cỏ cho chết cháy. Chị Huệ phải mò cua, bắt ốc kiếm miếng ăn, nuôi cậu con 4 tuổi ăn học. Cậu con trai là niềm hy vọng cuối cùng của gia đình ông Nguyễn Văn Minh. Hàng ngày, chị thắp hương cầu nguyện những người đã khuất phù hộ cho con mình. Ông Nguyễn Văn Giản, trưởng thôn Xuân Biều, những cái chết trong gia đình ông Minh, rồi trước đó là gia đình ông Khanh là có thật, có thể chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Tuy nhiên tôi khẳng định, chuyện ma quỷ vật người chỉ là lời đồn, không có căn cứ. Cảm ơn quý vị đã theo dõi câu chuyện. Quý vị nghĩ sao về những ngôi nhà ma với những câu chuyện lạnh sống lưng? Hãy để lại bình luận phía dưới để cùng thảo luận thêm.